Chỉ trong vòng chưa đầy 1 năm, Trung Quốc đã để lộ 2 nguyên mẫu J36 với những thay đổi thiết kế mang tính bước ngoặt. Nguyên mẫu đầu tiên xuất hiện vào cuối năm 2024, gây chú ý với hệ thống ống xả lõm nhằm giảm tín hiệu hồng ngoại, gợi nhớ cách tiếp cận từng được Mỹ thử nghiệm trên IF-23. Tuy nhiên, những hình ảnh mới nhất của phiên bản thứ hai cho thấy J36 đã chuyển sang sử dụng bộ 3 vòi full vector lực đẩy 2D, một công nghệ vốn được xem là chìa khóa giúp F-22 duy trì khả năng kiểm soát ở tốc độ cao và góc tấn lớn. Sự thay đổi này lập tức khiến giới phân tích đặt câu hỏi, vì sao một chương trình tiêm kích tàng hình thế hệ mới lại chấp nhận đánh đổi một phần lợi thế tàng hình để đổi lấy khả năng cơ động và ổn định. Đặt J36 trong bối cảnh thiết kế không đuôi, khung thân lớn và nhiệm vụ bay cao, tầm xa, quyết định này có thể phản ánh một logic tác chiến khác mà Trung Quốc đang theo đuổi. Trong video này, Hồ sơ quân giới sẽ phân tích chi tiết những đánh đổi đó. Nếu bạn quan tâm đến các hồ sơ quân sự chuyên sâu, hãy đăng ký kênh để theo dõi trọn vẹn nội dung. Khi nguyên mẫu J36 đầu tiên xuất hiện, chi tiết thu hút sự chú ý của giới quan sát không nằm ở hình dáng tổng thể hay kích thước khung thân, mà tập trung vào cách bố trí khu vực động cơ và ống xả. Thay vì sử dụng vòi phun tròn quen thuộc, máy bay này được cho là áp dụng thiết kế ống xả lõm dạng rãnh, một giải pháp từng được Mỹ thử nghiệm trên tiêm kích IF-23 trong giai đoạn cạnh tranh với IF-22. Sự tương đồng này không chỉ mang tính hình thức, mà phản ánh một triết lý thiết kế tập trung mạnh vào việc giảm tín hiệu hồng ngoại và hạn chế khả năng bị phát hiện từ phía sau. Trong tác chiến hiện đại, đặc biệt là khi đối mặt với các hệ thống phòng không nhiều lớp và tên lửa không đối không tầm nhiệt ngày càng tinh vi, dấu hiệu hồng ngoại của máy bay trở thành một điểm yếu chí mạng. Ống xả lõm cho phép che khuất trực tiếp lõi động cơ nóng, đồng thời tạo điều kiện để dòng khí thải trộn với không khí lạnh dọc theo bề mặt thân máy bay trước khi thoát ra ngoài. Cách bố trí này có thể làm giảm cường độ bức xạ nhiệt, khiến máy bay khó bị phát hiện và khóa mục tiêu hơn, nhất là khi bị theo dõi từ phía sau hoặc từ các góc thấp. Đối với một thiết kế không đuôi như J36, việc ưu tiên tàng hình ở giai đoạn nguyên mẫu đầu tiên là lựa chọn hợp lý. Các cấu hình không đuôi thường mang lại lợi thế lớn về mặt giảm phản xạ radar nhờ loại bỏ các bề mặt thẳng đứng như cánh đuôi truyền thống. Tuy nhiên, chính đặc điểm này cũng khiến máy bay kém ổn định hơn về mặt khí động học. Vì vậy, ở bước khởi đầu của chương trình, việc tập trung vào một cấu hình tối ưu cho khả năng xâm nhập sâu, bay xa và tránh bị phát hiện cho thấy Trung Quốc đang kiểm tra giới hạn của thiết kế tàng hình thuần túy trước khi tiến xa hơn. Nguyên mẫu J36 đầu tiên cũng cho thấy cách tiếp cận tương đối bảo thủ trong việc cân bằng các yêu cầu kỹ thuật. Với khung thân lớn và được cho là sử dụng 3 động cơ, J36 rõ ràng không được thiết kế để trở thành một tiêm kích cơ động kiểu truyền thống, nơi khả năng không chiến tầm gần và thao tác gắt đóng vai trò trung tâm. Thay vào đó, cấu hình ban đầu gợi ý một nền tảng ưu tiên hành trình tầm xa, bay cao và duy trì trạng thái tàng hình trong thời gian dài. Trong bối cảnh đó, việc hy sinh một phần khả năng điều khiển linh hoạt để đổi lấy lợi thế tàng hình phía sau không phải là quyết định phi lý. Thiết kế ống xả lõm cũng phù hợp với giả thuyết rằng J36 có thể đảm nhiệm vai trò tấn công tầm xa hoặc đột nhập sâu, nơi máy bay cần tiếp cận khu vực mục tiêu, triển khai vũ khí và rút lui mà không bị phát hiện sớm. Trong các kịch bản như vậy, việc giảm nguy cơ bị khóa mục tiêu bởi tên lửa phòng không hoặc máy bay đối phương trong giai đoạn rút lui là yếu tố sống còn. Cách tiếp cận này cho thấy Trung Quốc ban đầu có thể đã xem J36 như một nền tảng ưu tiên tàng hình và khả năng sống sót hơn là cơ động chiến thuật. Tuy nhiên, chính những ưu điểm của thiết kế ống xả lõm cũng kéo theo các giới hạn rõ rệt. Việc kiểm soát luồng khí thải qua bề mặt phẳng hoặc rãnh lõm có thể làm giảm hiệu suất lực đẩy so với vòi phun tròn, đồng thời hạn chế khả năng điều hướng lực đẩy. Trong điều kiện bay ở tốc độ cao hoặc góc tấn lớn, đặc biệt là với một khung thân lớn và không đuôi, những hạn chế này có thể trở nên đáng kể. Máy bay có thể gặp khó khăn hơn trong việc duy trì ổn định, nhất là khi thực hiện các thao tác đòi hỏi phản ứng nhanh và chính xác. Những đánh đổi này cho thấy nguyên mẫu J36 đầu tiên không phải là cấu hình cuối cùng, mà là một bước thử nghiệm có chủ đích. Trung Quốc dường như đã sử dụng cấu hình này để đánh giá mức độ hiệu quả của việc tối ưu tàng hình phía sau trên một nền tảng không đuôi hạng nặng, cũng như xác định những giới hạn mà thiết kế đó đặt ra đối với khả năng điều khiển và cơ động. Việc nguyên mẫu thứ hai xuất hiện chỉ trong vòng chưa đầy 1 năm sau đó cho thấy những kết quả thu được từ giai đoạn thử nghiệm ban đầu đã nhanh chóng được đưa vào quá trình điều chỉnh thiết kế. Nhìn từ góc độ này, nguyên mẫu J36 đầu tiên không phải là một hướng đi sai lầm hay bị loại bỏ, mà là một phần tất yếu trong quá trình phát triển. Nó phản ánh cách Trung Quốc tiếp cận vấn đề theo hướng từng bước, sẵn sàng thử nghiệm các cấu hình khác nhau để tìm ra sự cân bằng phù hợp nhất giữa tàng hình, khả năng kiểm soát và hiệu quả tác chiến. Chính nền tảng tàng hình thuần túy của nguyên mẫu ban đầu đã tạo tiền đề để những thay đổi mang tính bước ngoặt ở phiên bản thứ hai trở nên dễ hiểu hơn, khi các yêu cầu về ổn định và cơ động bắt đầu được đặt lên hàng ưu tiên cao hơn. Việc nguyên mẫu J36 thứ hai xuất hiện với cấu hình vòi full vector lực đẩy 2D cho thấy một sự điều chỉnh rõ ràng trong ưu tiên thiết kế. Nếu nguyên mẫu đầu tiên tập trung vào việc giảm tín hiệu hồng ngoại và tối ưu tàng hình phía sau, thì phiên bản thứ hai lại nhấn mạnh khả năng kiểm soát và ổn định trong các điều kiện bay khắc nghiệt hơn. Sự thay đổi này không chỉ nằm ở hình thức ống xả, mà phản ánh cách các kỹ sư Trung Quốc đang đánh giá lại yêu cầu thực tế mà J36 phải đáp ứng trong tương lai. Về bản chất, hệ thống vector lực đẩy cho phép điều hướng luồng khí thải của động cơ theo các hướng khác nhau.
từ đó tạo ra mô men bổ sung giúp máy bay thay đổi tư thế mà không chỉ phụ thuộc vào bề mặt điều khiển khí động học truyền thống. Với cấu hình 2D, luồng khí được điều hướng theo trục dọc, mang lại lợi thế lớn trong việc kiểm soát độ ngóc mũi và ổn định khi bay ở góc tấn cao. Đây là công nghệ đã được chứng minh hiệu quả trên F-22 của Mỹ, đặc biệt trong việc duy trì khả năng kiểm soát ở các chế độ bay mà nhiều máy bay khác bắt đầu mất ổn định. Đối với một thiết kế không đuôi như J-36, vai trò của vector lực đẩy càng trở nên quan trọng. Việc loại bỏ cánh đuôi đứng và ngang giúp giảm phản xạ radar, nhưng đồng thời làm giảm đáng kể độ ổn định tự nhiên của máy bay. Trong những cấu hình như vậy, hệ thống điều khiển bay phải gánh vác nhiều hơn, và mọi giới hạn về khả năng điều khiển đều có thể trở thành rủi ro lớn khi máy bay hoạt động ở tốc độ cao hoặc trong môi trường phức tạp. Việc bổ sung vector lực đẩy 2D có thể được xem như một giải pháp nhằm bù đắp những điểm yếu cố hữu của thiết kế không đuôi. Các hình ảnh mới cho thấy J-36 phiên bản thứ 2 không chỉ thay đổi ở phần vòi phun, mà còn đi kèm với những điều chỉnh khác như cửa hút gió dạng DSI và cách bố trí càng đáp chính song song. Những chi tiết này gợi ý rằng đây không phải là một thử nghiệm đơn lẻ, mà là một gói thay đổi đồng bộ nhằm cải thiện khả năng kiểm soát và hiệu suất tổng thể. Cửa hút gió DSI giúp đơn giản hóa cấu trúc, giảm trọng lượng và hạn chế phản xạ radar, trong khi bố trí càng đáp mới có thể liên quan đến việc tối ưu phân bố trọng lượng và độ ổn định khi cất hạ cánh. Việc Trung Quốc chấp nhận áp dụng hệ thống vector lực đẩy 2D trên một máy bay tàng hình hạng nặng cho thấy họ sẵn sàng đánh đổi một phần lợi thế tàng hình ở một số góc quan sát để đạt được khả năng cơ động và kiểm soát tốt hơn. Mặc dù vòi phun 2D có thể làm tăng tín hiệu hồng ngoại và phản xạ radar từ phía sau so với ống xả lõm, nhưng lợi ích chiến thuật mà nó mang lại trong các tình huống bay phức tạp có thể được đánh giá là quan trọng hơn. Đặc biệt với một khung thân lớn và hệ thống 3 động cơ mạnh mẽ, J-36 có đủ dư địa để chấp nhận sự gia tăng về trọng lượng và độ phức tạp cơ khí. Một khía cạnh khác cần được xem xét là môi trường tác chiến mà J-36 được kỳ vọng sẽ hoạt động, trong các kịch bản bay cao, tốc độ lớn và tầm xa, nơi máy bay có thể phải duy trì hành trình trong thời gian dài và đối mặt với nhiều mối đe dọa khác nhau. Khả năng kiểm soát ổn định và phản ứng linh hoạt trước các tình huống bất ngờ trở thành yếu tố then chốt. Vector lực đẩy giúp máy bay duy trì khả năng điều khiển ngay cả khi các bề mặt khí động học truyền thống mất hiệu quả, từ đó nâng cao khả năng sống sót trong những điều kiện khắc nghiệt. Sự xuất hiện của hệ thống vector lực đẩy 2D cũng cho thấy J-36 có thể không được thiết kế để tránh mọi tình huống không chiến, mà sẵn sàng đối mặt với các tình huống yêu cầu thao tác phức tạp hơn. Thay vì chỉ dựa vào tàng hình để tránh bị phát hiện và tiếp xúc, máy bay có thể cần khả năng tự bảo vệ và thoát ly hiệu quả khi bị phát hiện hoặc khi phải hoạt động trong không phận tranh chấp cao. Trong bối cảnh đó, khả năng kiểm soát tốt ở góc tấn lớn và tốc độ cao mang lại lợi thế rõ rệt. Tuy nhiên, việc áp dụng vector lực đẩy không phải là giải pháp không có mặt trái. Hệ thống này làm tăng độ phức tạp của động cơ và yêu cầu bảo trì cao hơn, đồng thời có thể ảnh hưởng đến độ tin cậy trong vận hành dài hạn. Những yếu tố này đặc biệt đáng lưu ý đối với một chương trình còn đang ở giai đoạn nguyên mẫu. Việc Trung Quốc sẵn sàng chấp nhận những rủi ro này cho thấy họ đang thử nghiệm nghiêm túc các phương án khác nhau để tìm ra cấu hình phù hợp nhất, thay vì cố bám vào một hướng đi duy nhất. Nhìn tổng thể, sự chuyển đổi từ ống xả lõm sang vòi phun vector lực đẩy 2D trên J-36 phản ánh một bước ngoặt trong tư duy thiết kế. Nó cho thấy Trung Quốc đang đánh giá lại mức độ ưu tiên giữa tàng hình và khả năng tác chiến linh hoạt, đặc biệt trong bối cảnh các yêu cầu nhiệm vụ ngày càng đa dạng và phức tạp. Thay đổi này không chỉ là điều chỉnh kỹ thuật, mà còn là dấu hiệu cho thấy J-36 đang được định hình như một nền tảng có khả năng thích ứng cao, sẵn sàng đảm nhiệm nhiều vai trò khác nhau trong môi trường chiến tranh hiện đại. Khi đặt hai nguyên mẫu J-36 cạnh nhau, điều nổi bật không chỉ nằm ở sự khác biệt về ống xả hay hệ thống điều khiển lực đẩy, mà còn ở cách những thay đổi đó phản ánh một tư duy tác chiến đang dần hình thành. Việc chuyển từ cấu hình ưu tiên tàng hình phía sau sang cấu hình đề cao khả năng kiểm soát ở tốc độ cao cho thấy Trung Quốc đang tìm kiếm một điểm cân bằng mới, phù hợp hơn với các kịch bản chiến tranh trên không trong tương lai gần. Điều này đặc biệt đáng chú ý khi xét đến bối cảnh các hệ thống cảm biến, radar và phòng không ngày càng phát triển, khiến việc dựa hoàn toàn vào tàng hình để đảm bảo sống sót trở nên kém chắc chắn hơn so với trước đây. Trong môi trường tác chiến hiện đại, một máy bay tàng hình không còn chỉ đối mặt với nguy cơ bị phát hiện bởi radar truyền thống, mà còn phải tính đến mạng lưới cảm biến đa tầng, kết hợp giữa radar băng tần khác nhau, hệ thống hồng ngoại và các nền tảng cảnh báo sớm trên không gian. Trong bối cảnh đó, khả năng cơ động và kiểm soát tốt ở mọi trạng thái bay có thể trở thành yếu tố quyết định khi máy bay bị phát hiện hoặc buộc phải hoạt động trong không phận có mức độ tranh chấp cao. Việc trang bị vector lực đẩy 2D cho J-36 có thể được xem là một bước chuẩn bị cho những tình huống như vậy, nơi máy bay cần khả năng phản ứng linh hoạt để duy trì ưu thế hoặc rút lui an toàn. Một điểm cần nhấn mạnh là J-36 dường như không được thiết kế để trở thành một tiêm kích không chiến tầm gần theo nghĩa truyền thống. Với kích thước lớn, khung thân nặng và cấu hình 3 động cơ, máy bay này khó có thể cạnh tranh về khả năng cơ động tức thời với các tiêm kích hạng nhẹ hoặc hạng trung. Thay vào đó, những đặc điểm này gợi ý một nền tảng ưu tiên khả năng duy trì hoạt động lâu dài, mang theo nhiều nhiên liệu và vũ khí, cũng như hoạt động ở độ cao lớn. Trong bối cảnh đó, vector lực đẩy không nhằm biến J-36 thành một máy bay biểu diễn cơ động,
mà để đảm bảo rằng nó vẫn duy trì được khả năng kiểm soát ổn định trong những điều kiện mà các bề mặt điều khiển khí động học truyền thống bắt đầu mất hiệu quả. Việc áp dụng công nghệ tương tự trên cả J36 và mẫu GXDS nhỏ hơn cho thấy đây không phải là quyết định riêng lẻ cho một dự án cụ thể. Thay vào đó, Trung Quốc dường như đang thử nghiệm một hướng tiếp cận chung cho thế hệ máy bay chiến đấu tiếp theo, nơi khả năng điều khiển lực đẩy đóng vai trò bổ trợ quan trọng cho thiết kế tàng hình và khí động học. Điều này cho thấy họ đang đầu tư vào việc xây dựng một hệ sinh thái máy bay có khả năng phối hợp, trong đó các nền tảng khác nhau đảm nhiệm những vai trò khác nhau nhưng chia sẻ một số công nghệ cốt lõi. Một khía cạnh khác đáng lưu ý là tốc độ phát triển và điều chỉnh thiết kế của chương trình J36. Việc hai nguyên mẫu với cấu hình khác biệt xuất hiện chỉ trong vòng khoảng 1 năm cho thấy chu trình thử nghiệm và phản hồi đang diễn ra với cường độ cao. Thay vì theo đuổi một cấu hình duy nhất trong thời gian dài, Trung Quốc dường như sẵn sàng chấp nhận thử nghiệm song song các phương án khác nhau để nhanh chóng đánh giá ưu và nhược điểm của từng hướng đi. Cách tiếp cận này giúp rút ngắn thời gian phát triển, đồng thời cho phép các nhà thiết kế linh hoạt điều chỉnh mục tiêu dựa trên kết quả thử nghiệm thực tế. Sự thay đổi từ ống xả lõm sang vòi full vector lực đẩy 2D cũng đặt ra câu hỏi về vai trò cuối cùng mà J36 sẽ đảm nhiệm. Nếu ưu tiên tàng hình thuần túy, máy bay có thể được định hình như một nền tảng đột nhập sâu, tránh tiếp xúc trực tiếp với đối phương. Ngược lại, nếu ưu tiên khả năng kiểm soát và cơ động ở tốc độ cao, J36 có thể được thiết kế để hoạt động trong môi trường tranh chấp cao hơn, nơi máy bay không chỉ dựa vào tàng hình mà còn phải sẵn sàng đối phó với các tình huống phức tạp. Việc lựa chọn hướng thứ hai, ít nhất ở giai đoạn nguyên mẫu, cho thấy Trung Quốc đang cân nhắc nghiêm túc các kịch bản tác chiến thực tế, thay vì chỉ theo đuổi các thông số kỹ thuật trên lý thuyết. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng những gì công chúng thấy hiện nay mới chỉ là các nguyên mẫu. Trong lịch sử phát triển máy bay chiến đấu, không hiếm trường hợp các cấu hình thử nghiệm ban đầu khác xa so với phiên bản sản xuất cuối cùng. Một số yếu tố từ nguyên mẫu đầu tiên có thể được giữ lại, trong khi những yếu tố khác từ nguyên mẫu thứ hai có thể được tinh chỉnh hoặc thậm chí loại bỏ. J36 nhiều khả năng cũng sẽ trải qua quá trình tương tự, nơi các bài học từ từng cấu hình được tổng hợp để tạo ra một phiên bản cân bằng hơn giữa tàng hình, khả năng kiểm soát và hiệu suất tổng thể. Nhìn từ góc độ chiến lược, những thay đổi trên J36 phản ánh cách Trung Quốc đang học hỏi và thích nghi với xu hướng phát triển của chiến tranh trên không hiện đại. Thay vì cố gắng sao chép hoàn toàn một mô hình có sẵn, họ dường như đang thử nghiệm để tìm ra con đường phù hợp nhất với học thuyết và yêu cầu tác chiến của riêng mình. Việc chấp nhận đánh đổi một phần lợi thế tàng hình để đổi lấy khả năng cơ động và kiểm soát tốt hơn cho thấy sự linh hoạt trong tư duy thiết kế, đồng thời phản ánh nhận thức rằng không có giải pháp hoàn hảo tuyệt đối trong môi trường chiến tranh ngày càng phức tạp. Cuối cùng, sự xuất hiện của hai nguyên mẫu J36 trong thời gian ngắn không chỉ cung cấp cái nhìn về tiến độ phát triển của chương trình, mà còn hé lộ cách Trung Quốc đang định hình thế hệ máy bay chiến đấu tiếp theo. Những lựa chọn thiết kế này, dù còn đang trong giai đoạn thử nghiệm, cho thấy một sự chuyển dịch từ việc ưu tiên đơn thuần các đặc tính tàng hình sang cách tiếp cận cân bằng hơn, nơi khả năng kiểm soát, cơ động và thích ứng với nhiều kịch bản tác chiến được đặt lên hàng đầu. Đây chính là bối cảnh quan trọng để hiểu vì sao J36 lại trải qua những thay đổi đáng chú ý như vậy chỉ trong một thời gian ngắn. Khi xem xét sâu hơn các thay đổi trên J36, điều quan trọng không nằm ở việc so sánh máy bay này với một mẫu cụ thể của Mỹ hay Nga, mà ở cách những thay đổi đó phản ánh yêu cầu tác chiến mà Trung Quốc đang đặt ra cho thế hệ tiêm kích tiếp theo. Trong nhiều năm, tàng hình thường được xem là yếu tố then chốt, thậm chí mang tính quyết định đối với khả năng sống sót của máy bay chiến đấu. Tuy nhiên, sự phát triển nhanh chóng của các hệ thống cảm biến và mạng lưới phòng không tích hợp đang làm xói mòn lợi thế tuyệt đối của tàng hình, buộc các nhà thiết kế phải cân nhắc lại mức độ ưu tiên dành cho yếu tố này. Trong bối cảnh đó, việc J36 chuyển sang sử dụng vòi full vector lực đẩy 2D có thể được hiểu như một phản ứng trước thực tế chiến trường đang thay đổi. Khi máy bay không còn có thể đảm bảo hoàn toàn tránh bị phát hiện, khả năng duy trì kiểm soát và linh hoạt trong các tình huống bị đối phương theo dõi hoặc tiếp cận trở thành yếu tố sống còn. Vector lực đẩy cho phép máy bay giữ được khả năng điều khiển ngay cả khi các bề mặt khí động học truyền thống gặp giới hạn, chẳng hạn như khi bay ở độ cao lớn, tốc độ cao hoặc trong điều kiện không khí loãng. Một yếu tố khác cần được xem xét là vai trò của J36 trong hệ thống tác chiến tổng thể. Với kích thước lớn và cấu hình 3 động cơ, máy bay này có khả năng mang theo lượng nhiên liệu và vũ khí đáng kể, cho phép thực hiện các nhiệm vụ tầm xa và kéo dài. Trong các kịch bản như vậy, J36 có thể phải hoạt động độc lập hoặc dẫn dắt các nền tảng khác, bao gồm máy bay không người lái chiến đấu hoặc tiêm kích hạng nhẹ hơn. Khả năng kiểm soát ổn định và phản ứng linh hoạt trong nhiều điều kiện bay khác nhau sẽ giúp J36 duy trì vai trò trung tâm trong đội hình, thay vì chỉ đóng vai trò một máy bay tấn công đơn lẻ. Việc áp dụng vector lực đẩy cũng có thể liên quan đến yêu cầu hoạt động ở độ cao lớn, nơi không khí loãng làm giảm hiệu quả của các bề mặt điều khiển truyền thống. Trong môi trường này, khả năng điều hướng lực đẩy trở thành công cụ quan trọng để duy trì độ ổn định và kiểm soát. Điều này phù hợp với các phân tích cho rằng J36 có thể được thiết kế để hoạt động ở trần bay cao, nơi nó có thể tận dụng tầm quan sát rộng và khả năng triển khai vũ khí tầm xa. Trong những điều kiện như vậy, sự ổn định và khả năng điều khiển chính xác quan trọng hơn nhiều so với việc tối ưu hóa tuyệt đối tàng hình từ mọi góc nhìn. Tuy nhiên, sự thay đổi này không đồng nghĩa với việc Trung Quốc từ bỏ hoàn toàn các nguyên tắc tàng hình. Các yếu tố như thiết kế không đuôi,
Hình dáng thân máy bay và cửa hút gió dạng DSI vẫn cho thấy tàng hình radar tiếp tục là một ưu tiên quan trọng. Việc đánh đổi diễn ra chủ yếu ở khu vực ống xả, nơi lợi ích về kiểm soát và cơ động được đánh giá là lớn hơn so với mức giảm tàng hình có thể chấp nhận được. Điều này cho thấy một cách tiếp cận cân bằng hơn, trong đó các yếu tố kỹ thuật được điều chỉnh để phục vụ mục tiêu tác chiến tổng thể, thay vì theo đuổi một thông số đơn lẻ. Sự xuất hiện song song của các chương trình như GXDS với những đặc điểm tương tự cũng củng cố giả thuyết rằng Trung Quốc đang thử nghiệm một hướng đi chung cho thế hệ máy bay chiến đấu tiếp theo. Thay vì phát triển từng dự án một cách biệt lập, họ dường như đang áp dụng các công nghệ mới trên nhiều nền tảng khác nhau để đánh giá tính khả thi và hiệu quả trong các cấu hình đa dạng. Cách tiếp cận này cho phép thu thập dữ liệu nhanh hơn và giảm rủi ro khi đưa ra quyết định cho phiên bản sản xuất cuối cùng. Một điểm đáng chú ý khác là tốc độ mà các thay đổi này được thực hiện. Trong nhiều chương trình máy bay chiến đấu trước đây, việc chuyển từ một cấu hình thử nghiệm sang một cấu hình khác thường mất nhiều năm. Trong trường hợp J-36, khoảng thời gian giữa hai nguyên mẫu chỉ tính bằng tháng, cho thấy chu trình thiết kế và thử nghiệm đang được rút ngắn đáng kể. Điều này phản ánh năng lực công nghiệp ngày càng hoàn thiện của Trung Quốc, cũng như sự sẵn sàng đầu tư nguồn lực lớn để đẩy nhanh tiến độ phát triển. Tuy nhiên, tốc độ nhanh cũng đi kèm với những thách thức. Việc tích hợp các hệ thống phức tạp như vector lực đẩy 2D đòi hỏi trình độ kỹ thuật cao và khả năng kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt. Những vấn đề về độ tin cậy, bảo trì và chi phí vận hành có thể chỉ bộc lộ rõ khi máy bay bước vào giai đoạn thử nghiệm bay dài hạn hoặc sản xuất hàng loạt. Do đó, những gì được quan sát hiện nay mới chỉ phản ánh giai đoạn đầu của một quá trình còn nhiều biến số. Dù vậy, những thay đổi trên J-36 cho thấy Trung Quốc đang sẵn sàng chấp nhận rủi ro để đạt được những lợi thế chiến thuật mà họ cho là cần thiết. Việc ưu tiên khả năng kiểm soát và cơ động ở tốc độ cao cho thấy họ đang chuẩn bị cho các kịch bản tác chiến phức tạp, nơi máy bay không thể chỉ dựa vào tàng hình để tránh đối đầu. Thay vào đó, J-36 được định hình như một nền tảng có khả năng thích ứng cao, sẵn sàng hoạt động trong môi trường bị tranh chấp mạnh và đối mặt với nhiều mối đe dọa khác nhau. Nhìn tổng thể, quá trình phát triển của J-36 phản ánh một sự thay đổi trong tư duy thiết kế máy bay chiến đấu, không chỉ ở Trung Quốc mà trên phạm vi toàn cầu. Khi công nghệ phát hiện và đối phó ngày càng phát triển, các nhà thiết kế buộc phải tìm kiếm những giải pháp cân bằng hơn giữa tàng hình, khả năng kiểm soát và hiệu quả tác chiến. J-36, với những thay đổi rõ rệt giữa các nguyên mẫu, đang trở thành một ví dụ điển hình cho quá trình tìm kiếm đó. Nhìn lại toàn bộ những gì đã xuất hiện xung quanh chương trình J-36 trong chưa đầy một năm qua, có thể thấy rằng những thay đổi thiết kế trên nguyên mẫu thứ hai không phải là sự điều chỉnh mang tính ngẫu hứng. Việc chuyển từ cấu hình ống xả lõm ưu tiên tàng hình sang vòi full vector lực đẩy 2D phản ánh một quá trình đánh giá lại rất thực tế về yêu cầu tác chiến mà máy bay này có thể phải đối mặt. Thay vì theo đuổi tàng hình tuyệt đối như một mục tiêu duy nhất, Trung Quốc dường như đang hướng tới một cách tiếp cận cân bằng hơn, nơi khả năng kiểm soát, ổn định và thích ứng trong môi trường bay phức tạp được đặt lên hàng ưu tiên cao. Sự đánh đổi này cho thấy J-36 không đơn thuần được định hình như một tiêm kích truyền thống, mà là một nền tảng có vai trò rộng hơn trong hệ thống tác chiến trên không. Với khung thân lớn, cấu hình 3 động cơ và khả năng hoạt động ở độ cao lớn, J-36 nhiều khả năng được thiết kế để đảm nhiệm các nhiệm vụ tầm xa, kéo dài và hoạt động trong không phận có mức độ tranh chấp cao. Trong những kịch bản như vậy, việc duy trì khả năng kiểm soát ổn định và phản ứng linh hoạt trước các tình huống bất ngờ có thể quan trọng không kém, thậm chí quan trọng hơn so với việc tối ưu hóa tàng hình ở mọi góc nhìn. Quá trình xuất hiện song song của hai nguyên mẫu với triết lý thiết kế khác nhau cũng cho thấy cách Trung Quốc đang tiếp cận phát triển máy bay chiến đấu theo hướng thử nghiệm nhanh và điều chỉnh liên tục. Thay vì chờ đợi một cấu hình hoàn chỉnh ngay từ đầu, họ sẵn sàng đưa ra các phương án khác nhau để đánh giá ưu và nhược điểm trong thực tế, từ đó rút ra những bài học cần thiết cho giai đoạn tiếp theo. Cách làm này không chỉ phản ánh năng lực công nghiệp ngày càng trưởng thành, mà còn cho thấy mức độ ưu tiên mà Bắc Kinh dành cho việc rút ngắn chu trình nghiên cứu và phát triển. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng J-36 hiện vẫn đang ở giai đoạn nguyên mẫu và còn quá sớm để khẳng định cấu hình cuối cùng sẽ giống hoàn toàn với phiên bản thứ hai. Những yếu tố từ nguyên mẫu đầu tiên, đặc biệt là các giải pháp liên quan đến tàng hình, hoàn toàn có thể được tích hợp trở lại ở mức độ nào đó trong tương lai. Điều chắc chắn là những gì đang diễn ra cho thấy Trung Quốc không ngừng điều chỉnh để tìm ra sự cân bằng phù hợp nhất giữa các yêu cầu kỹ thuật và chiến thuật. Chính quá trình thử nghiệm và điều chỉnh này mới là điều đáng chú ý nhất, hơn cả từng chi tiết kỹ thuật riêng lẻ. Nó cho thấy J-36 đang được phát triển như một phần của tầm nhìn dài hạn về tác chiến trên không, nơi máy bay không chỉ cần tránh bị phát hiện, mà còn phải đủ linh hoạt để tồn tại và hoạt động hiệu quả trong môi trường chiến tranh ngày càng phức tạp. Những thay đổi trên J-36 vì thế không chỉ nói lên câu chuyện của một mẫu tiêm kích, mà còn phản ánh sự chuyển dịch trong tư duy phát triển hàng không quân sự của Trung Quốc. Nếu bạn quan tâm đến những phân tích chuyên sâu như vậy, nơi từng chi tiết thiết kế được đặt trong bối cảnh chiến lược rộng lớn hơn, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để theo dõi các video tiếp theo. Những hồ sơ quân sự quan trọng khác sẽ tiếp tục được bóc tách, phân tích và đặt dưới góc nhìn khách quan trong các nội dung sắp tới.